Đây là một hành trình đặc biệt tại Ấn Độ, một nơi dường như bị lãng quên trên bản đồ du lịch của thế giới. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Yeah, bye bye. Yeah, bye bye. Yeah, bye bye. Nơi lập kỷ lục có lượng mưa cao nhất nhì thế giới, với sương mù dày đặc hàng tháng trời. Đúng là nơi có lượng mưa cao nhất nhì thế giới, nó cũng khác biệt ha mọi người. Cùng với ẩm thực đa dạng và nhiều dân tộc khác nhau cùng nhau sinh sống ở một cao nguyên đặc biệt. Nơi đây có vô số những cái con thác khổng lồ, hùng tráng, nhưng mà để được nhìn thấy những cảnh như thế này rất khó khăn. Đố mọi người vì sao? Vì như hồi nãy Khoai có nói, đây là nơi có lượng mưa cao nhất nhì thế giới mà, gấp gần 6 lần Việt Nam. Cho nên hầu hết thời gian trong năm là mưa và sương mù. Và Khoai đã có một cái quyết định rất là tình cờ. Khoai đến nơi này vào ngay mùa mưa. Chỉ đơn giản là Khoai nhìn thấy những cây cầu ở đây được đan từ rễ của những cái cây còn đang sống, và hình ảnh người dân sinh hoạt gắn liền với thiên nhiên rất khác biệt so với phần còn lại của Ấn Độ. Nên là Khoai nghĩ là thôi, nhìn thấy rồi, có hứng rồi, mình phải đi thôi, bất chấp thời tiết. Cứ cười. Yes. Stingray vô bé. Wait. Stingray vô biển. Trời. Cái rồi cái nha. Cho sẵn. Cho nó Yeah, that's the long one. Wow. Và đây là ngày đầu tiên sau khi từ Việt Nam bay qua Thái Lan. Đây là sân bay lớn nhất Thái Lan, nhưng ngày hôm nay Khoai không thể rời khỏi Thái Lan bằng sân bay này, mà phải di chuyển tới 30 cây số. Khoai phải tới đó trước 8 giờ tối ngày hôm nay, nếu không muốn ở lại nơi này. Đố mọi người vì sao Khoai không thể nào rời khỏi Thái Lan bằng sân bay quốc tế lớn nhất Thái Lan này. Lát nữa Khoai sẽ chia sẻ nha. Trước tiên mình sẽ cùng nhau tìm cổng số 3. Đây là cổng số 9 này, người ta giăng dây để sửa chữa gì đó. Cổng số 8. Cứ đi dọc theo đường này, tên cổng sẽ giảm dần. Và Khoai đang cố gắng chạy thật nhanh để mà không bị trễ cái chuyến này. Kia, chính là cổng số 3 của chúng ta. Nhưng mà cổng số 3 thì lại bị giăng dây tiếp rồi mọi người. Nên là Khoai quyết định là mình đi qua cổng số 2 rồi mình vòng lên mọi người. Ra khỏi cổng số 2, quẹo trái và chúng ta sẽ nhìn thấy một chiếc xe buýt màu trắng đặc biệt. Đây là chiếc xe mà Khoai phải lên. Và để lên được chiếc xe này, Khoai phải qua cái quầy kế bên. Quầy này không phải bán vé xe, tại vì chúng ta sẽ không tốn một đồng nào hết. Chúng ta sẽ được miễn phí khi đi xe này với một điều kiện. Và khi lên xe thì Khoai phát hiện ra là Khoai là những người đầu tiên tới chiếc xe này. Xe vẫn chưa có khách mọi người. Đố mọi người Khoai đang đi đâu? Khoảng vài phút sau thì hành khách đã lên đầy xe. Đúng 2 giờ mình sẽ xuất phát, đi khoảng gần 1 tiếng đồng hồ. Và điều kiện để mà mình được đi miễn phí chuyến xe này chính là mình phải có cái vé máy bay, chứng minh là cái chuyến bay sắp tới của mình là sẽ bay từ cái sân bay Đon Mường, nơi mà cái chuyến xe này đi tới. Sân bay Đon Mường là sân bay nhỏ hơn so với sân bay Suvarnabhumi của thành phố Bangkok. Vì hai sân bay cách nhau tới 30 mấy cây số lận, nên đi xe buýt trung chuyển chính là cách nhanh nhất vào những giờ mà không kẹt xe nha. Còn nếu kẹt xe thì mình có thể đi tàu, nhưng mà đi tàu phải chuyển tới 2-3 chuyến tàu lận, nhiều hành lý cũng không có tiện. Giờ thì tới sân bay rồi, mình sẽ cùng nhau xuống nha. Và lý do mà Khoai không thể nào đi từ sân bay lớn kia mà phải qua sân bay này, đơn giản là Khoai bay tới Guwahati của Ấn Độ và phải bay từ sân bay này mới có chuyến bay mọi người. Bây giờ là 3 giờ chiều và Khoai sẽ đợi ở đây cho tới khoảng 7-8 giờ tối. Bên trong sân bay Đon Mường thì chúng ta có một cái khu quầy ăn uống rất là nhiều món ăn và giá cả hợp lý, cho nên là Khoai nghĩ là giờ đợi tới tối còn 5-6 tiếng nữa thì mình vô trong đây mình ăn đã đời mấy đặc sản Thái Lan luôn. Có đầy đủ những cái món ăn Thái Lan mà mọi người thường thấy như gỏi đu đủ xôm tăm nè, cơm gà hay là cơm thịt nọng heo nướng. Trung bình thì sẽ mắc hơn bên ngoài cỡ tầm 30-50%. Khoảng 7-80 ngàn một dĩa cơm như vậy. Cơm nọng heo nướng thì mình sẽ ăn với lại cái nước chấm làm từ me, chua chua ngọt ngọt cay cay này. Còn cơm gà thì mình sẽ ăn với lại mắm gừng. Chắc là do ở đây người ta nướng sẵn rồi để hơi lâu nên là nọng heo nó hơi khô. Còn cơm gà của con Su thì nhìn hấp dẫn, hồi mình sẽ xin ăn ké. Thêm dĩa gỏi đu đủ xôm tăm ba khía, nhiều mắm. Trời, tao nói nó chua cay đậm đà mà nó thơm mùi mắm ba khía với lại mắm cá giòn giòn nữa. Lúc nào xôm tăm người ta cũng cho nhiều nước như vậy hết. Ai mà thích ăn bún bỏ bún thêm vô, hoặc là để chấm rau ăn cũng ngon. Tới khoảng 6-7 giờ tối thì Khoai làm thủ tục để mà chuẩn bị bay qua Ấn Độ.
Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tranh thủ lên máy bay, bay qua Ấn Độ. Khoai cũng lo quá chừng tại vì đáp xuống sân bay đâu đó là 11-12 giờ đêm. Mà thành phố Guwahati này vào nửa đêm thì cũng hơi phức tạp mọi người. Khoai vừa mới lấy hành lý, làm thủ tục nhập cảnh xong. Ở đây là một sân bay nhỏ mọi người nên là thủ tục nhập cảnh cũng dễ thương lắm. Lâu lâu mới có người nước ngoài nhập cảnh nên là mấy anh cũng hỗ trợ hết mình. Đâu đó hơn 12 giờ khuya thì Khoai cũng rời khỏi sân bay, bắt một cái chiếc xe công nghệ. Anh chủ xe anh vô tới tận sân bay anh đón luôn rồi anh dẫn Khoai đi ra xe. Nhưng mà ảnh đi một cách rất bình thản luôn. Khoai ở phía sau, Khoai rinh vali chạy theo không kịp. Phải chạy thiệt nhanh chứ không lỡ lạc ảnh nữa mất công ảnh kiếm mình nữa. Vì đây là sân bay nhỏ cho nên không có quy hoạch chỗ đậu cho mấy chiếc xe công nghệ. Thành ra là mấy anh chủ xe anh đi kiếm mình cũng mệt dữ lắm luôn. Đúng biển số xe mọi người, giờ mình lên xe thôi. Can you help me? Mình bước lên xe thì sẽ có một cái mã số, sẽ xác nhận mã số đó với là anh chủ xe. Đúng mã số thì xe mới bắt đầu chạy. Và một cái sự thật kinh hoàng vào hơn 12 giờ khuya ở Ấn Độ là kẹt xe mọi người. Cũng đâu được chạy đâu, xe nhích từng chút một. Bây giờ là 12 giờ đêm và chúng ta đã bị kẹt xe ngay ngoài cổng sân bay luôn. Đây có cổng thu phí mọi người. Và chắc là qua trạm thu phí này nên là dẫn tới tình trạng kẹt xe ở đây. Net slow ऐसे क्यों? Net slow नहीं की? Net slow ना हाँ क्या बोलिए तो ये ड्राइवर की चमना सुना? हाँ ये ड्राइवर क्यों देरी होती है तो मोर खोला हाँ निकल आना Rồi đi ra ngoài này là không có kẹt xe nữa, thoải mái chạy tốc độ cao luôn. Khoảng nửa tiếng đồng hồ sau thì Khoai về tới gần chỗ ở thì hai bên đường vắng teo không có ai hết nên là thấy cũng hơi lo sợ. Cảm giác mà tới một thành phố mới xa lạ mà còn ngay lúc giữa khuya vậy cũng hơi ghê. Bà con cô bác mình có đi á nhớ lựa giờ ban ngày nha, đừng có đi ban đêm giống như Khoai. Tới nơi rồi mọi người. Yes. Yeah. Thank you for waiting for us. You came to India first? No, this is the third time. Third time. In In Assam first time? Yeah. In Assam first time? Yes. First time in here. Okay, thank you so much. Bye bye. Yeah. Wow. Hình như là phải rinh tay mọi người, chắc là mỗi đứa một cái. Xu một cái, một cái nha. Chắc là tắt máy một xíu. Thank you so much. Anh nè phụ quay phim luôn mọi người. Khoai với Su Rinh. Hồi nãy nói anh bị đau đúng không? Anh mới đi Sri Lanka 25 ngày về, anh bị đau anh không phải Rinh phụ vô. I also went to Vietnam last year. I was in 1 month. Yeah. The Danang, Sadang, all covered. Ho Chi Minh. Ho Chi Minh City. Yeah, Ho Chi Minh. And where? We went to this Hà Nội, Đà Nẵng. Yeah, Danang. Yes. Wow. Can need to take the shoe You off? can come. Yeah. Wow. Oh, that's so bad. Okay. Yeah, this is your room. Correct. This is your room. Yeah. Thank you so much. Ồ, anh bật máy lạnh sẵn rồi, mát rượi à. Vô xuống. Water is here. Yeah. Drinking water. Okay. Water. Rồi. We'll send you the password of Wi-Fi. Yeah, thank you so much. Good If you night. need any help, you can text in the WhatsApp.
Yeah. We can meet tomorrow morning. Okay. Bye bye. Thank you so much. Quá đuối rồi. Khoai đi từ lúc 4 giờ sáng ở Việt Nam bay qua Thái Lan, rồi từ Thái Lan chuyển sân bay, xong rồi bay qua bên đây đáp sân bay ở bên Ấn Độ lúc 11-12 giờ khuya, rồi từ sân bay về tới đây giờ là 1 giờ sáng luôn rồi. Và anh chủ nhà anh rất dễ thương khi mà anh đợi Khoai về nhận phòng. Chào buổi sáng bà con cô bác mình. Chào mừng mọi người đến với kênh Khoai Lang Thang, và chúng ta đang ở Ấn Độ, Guwahati của vùng Assam, Đông Bắc Ấn Độ. Trong vali của Khoai ngày hôm nay, chúng ta có bánh tráng phơi xương, bánh tráng mỡ hành, hành phi, muối tôm đến từ Việt Nam. Mỗi lần mà thèm mấy cái đồ ăn Việt Nam ở nước ngoài là không có ăn, cho nên rút kinh nghiệm từ đó về sau mỗi lần đi du lịch phải đem theo mấy cái này mọi người. Me muối ớt. Sáng hôm nay thì chắc Khoai nghĩ là Khoai sẽ ăn đỡ 2 ly mì với lại mình sẽ uống cái gì đây? Hôm nay mình sẽ rau bắp. Ở phía trước mặt Khoai là một cái view rất là đẹp. Cái này không phải khách sạn nữa, một cái nhà cho thuê mọi người. Có tới 1 mặt, 2 mặt, view bao la luôn, mà nó rộng rinh à. Mấy cửa kiến á, người ta lúc nào cũng có cái khung sắt về ở trong. Có thể là do vấn đề an ninh. Giờ mình ra ngoài mình ngắm thử khung cảnh của Guwahati nha. Có thảm cỏ đàng hoàng. Xong rồi có một cái chỗ ở đây mình có thể nhìn khắp nơi. Thì mọi người nhìn thấy bên tay phải của Khoai là có nguyên một cái tòa nhà người ta đang xây giữa chừng xong bỏ hoang luôn. Và khắp thành phố này có rất nhiều những tòa nhà như vậy. Nhà cửa ở đây thì kiểu cũng cũ và đường xá thì cũng đường đất, hoặc là những cái đường mà thô sơ thôi. Mức sống ở đây thì người dân cũng không có phải là khá giả so với phần còn lại của Ấn Độ đâu. Vì ở đây có sân bay quốc tế nên là Khoai tiện bay từ Thái Lan qua bên đây. Mình sẽ chung chuyển, mình thuê cái xe, từ đây mình đi lên thành phố Shillong, cách đây khoảng tầm 3 tiếng lái xe. Có tới 2 cái mặt mà thoáng như vậy, nhìn thì đẹp mọi người. Trời đang chuyển mưa nữa rồi. Nhưng mà có một vấn đề nan giải, đó chính là nóng khủng khiếp luôn. Cái máy lạnh ở đây nó chạy không có nổi, mà điện ở đây cũng chập chờn nữa. Tới giờ cao điểm á, điện áp nó xuống, cái máy lạnh nó nghỉ chạy, nóng hổi. Xong rồi trong căn nhà này có một cái giường đặc biệt. Một cái giường mà chủ nhà nói là bạn không được phép ngủ ở đây hay sử dụng cái giường này, giữ yên nó. Người ta trang trí rồi mấy cái tấm ga trải cũng như là cái bao gối nhìn cũng rất là truyền thống, lấp lánh luôn. Nghe chủ nhà nói vậy Khoai không có dám đụng vô luôn, phải giữ yên như vậy. Khoai không biết là cái giường này có vấn đề gì không ta. Tự nhiên trong một cái căn phòng, nguyên một cái phòng của mình hết trơn rồi, mà mình chỉ được ngủ một bên, còn bên đây mình không được đụng vô. Tối ngủ bên đây nằm xuống, cái mắt liếc qua cái giường bên này, tự nhiên cái trong đầu cũng suy nghĩ mấy câu chuyện hơi ghê. Xong rồi chủ nhà cũng làm cái bàn ngồi uống trà, mấy cái ly thủy tinh đàng hoàng ha. Lấy 2 cái ly ra hồi nữa mình uống nước. Sang chảnh thiệt sự chứ. Quên mất tiêu, nấu nước mọi người. Cũng có một vài cái đồ nấu ăn cơ bản. Xong rồi có một cái bình nước này để chuyên nấu ăn. Chủ nhà nói là mình có thể xài cái này để nấu ăn. Khoai nghĩ là do cái hệ thống nước máy ở đây nó cũng tương đối thôi, nên là chủ nhà sợ là mình xài không quen, nên là thêm cái nước này ăn cho đảm bảo. Hôm qua là Khoai tới đây là cỡ 1 giờ sáng, xong rồi lay quay soạn đồ, tắm rửa, tới 3-4 giờ sáng mới ngủ luôn. Cái này nước chưa được rồi. Mọi người chờ xíu cho nước sôi cái mình sẽ cùng nhau ăn mì. Trời bắt đầu mưa rồi. Mì ly Ấn Độ mọi người, cho nên là gia vị người ta để trong đây mà mọi người thấy không, quá trời nhiều luôn. Chín rồi, mà bà con cô bác mình ăn mì với Khoai nha. Ở trong đây là rất là thơm mùi masala luôn. Masala là cái mùi giống như là kết hợp giữa cà ri nè, hạt ngò nè, xong rồi cái hạt thì là nè, nên cái mùi rất là đặc trưng của người Ấn. Ăn mì ngon thiệt mọi người ơi, dù nó là mùi hương rất là cà ri, rất là Ấn Độ, nó sẽ không quen với lại hương vị của người Việt Nam mình. Giờ chúng ta sẽ sử dụng tới cái ly này. Mọi người chờ Khoai nha. Khoai sẽ mở cái tủ lạnh màu tím rượm.
Nhưng mà chúng ta không phải uống champagne, không phải uống rượu, mà chúng ta uống một loại thức uống rất quen thuộc, đó chính là nước rau bắp, để giúp cho mình đỡ bị nóng trong người. Mấy hôm nay đi quá trời đi. Khoai là một đứa mê bắp lắm. Bột nước mát, hương rau bắp. Xong, ly này của Su. Thơm thơm mùi rau bắp. Cái mùi nó thoang thoảng giống như là rau bắp mà nấu mía lau vậy đó. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuẩn bị hành lý để mà đi mướn một chiếc xe hơi. Chiếc xe hơi này sẽ đi từ cái thành phố này đi lên tới Ceylon, cách đây khoảng tầm 3 tiếng đồng hồ lái xe. Mọi người coi tính nó là 3 cây số. 3 tiếng đồng hồ lái xe, và trên đó không khí mát mẻ và khung cảnh giống như Đà Lạt Việt Nam mình á. Mọi người đợi Khoai nha, giờ mình đi liền luôn, uống cho xong. Bây giờ thì Khoai đang đi xuống, tại vì các anh cho thuê xe, anh vừa mới giao xe tới. Mình sẽ xuống nhận xe và quay kỹ tất cả các mặt của xe, coi xe có vấn đề gì không. Cũng bự quá ha. Hình như kia phải không? Chiếc màu đỏ nè. Nắng quá, trời nắng. Su sẽ ký hợp đồng mọi người. Ở đây thuê xe thì người ta sẽ đưa một cái hợp đồng xe, có cần phải đọc sơ không Su? Để coi là nóng quá. Ủa? Hồi nãy cái anh này anh không có bật xe lên mọi người, mà anh ngồi trong đây được hay quá. Ở trong đây có một số điều khoản kiểu như là mình làm chạy xe mình sẽ phải đóng tiền từ 3.000 tới 500.000 rupia, hoặc là những cái vụ tai nạn hay gì đó thì mình sẽ có thể nộp tới 20.000, 30.000, 50.000 tùy vào loại xe. Giờ Khoai sẽ quay một vòng xe gửi đây nhờ bà con cô bác mình làm chứng giúp Khoai nha. Đầu tiên thì nhìn chiếc xe bên hông này thì Khoai đang thấy có một cái mớp nhẹ ở đây. Có một cái mớp nhỏ, có mấy cái vết xước nhỏ nhỏ ở đây. Rồi, tại vì cứ mỗi vết xước như vậy người ta sẽ tính tiền mình, nên mình phải quay kỹ rồi mình chụp lại, mình gửi qua cho cái chỗ mà cho thuê xe người ta xác nhận. Dưới đây cũng sẽ có mấy vết xước nè. Đó, trước mặt thì thấy không có xước gì hết. Khoai thấy xe này cũng người ta cho thuê, nhưng mà nhìn ngoại hình cũng được lắm nha, chứ không tới nổi. Đây cũng có xước nè, xước. Có một cái lởm nhỏ ở đây. Bên hông này thì không tới nổi. Có cái xước, nói chung là Khoai thấy chiếc này hầu hết là mấy cái góc xe đều có vết xước hết trơn á trời. Do người ta có cảm biến, xe có 2 cái cảm biến sau lưng, có cái camera lùi luôn, cũng được chứ bộ. Và có một vấn đề Khoai vừa mới biết từ cái anh mà nhân viên cho thuê xe này. Anh nói là luật ở Ấn Độ không cho phép người ta cho thuê xe, nên là mấy cái công ty dịch vụ cho thuê xe ở Ấn Độ thật ra là cho mượn xe mọi người. Người ta sẽ dặn đi dặn lui mình là nếu mà có ai hỏi thì phải nói xe này là được người ta cho mình mượn, chứ không được nói là cho mướn cho thuê. Dù cái dịch vụ cho thuê xe này rất phổ biến ở Ấn Độ và có ứng dụng luôn, và hầu như khách du lịch nào cũng sử dụng, nhưng mà luật bất thành văn. Hả? Phải chụp hình đứng dưới xe nữa mọi người. Để cho anh chụp, anh làm bằng chứng người thuê. Ok. Rồi xong, vậy là mình đã mướn được chiếc xe màu đỏ, rất là hợp với lại phong thủy.
cái gì mà không có miếng xăng nào hết trơn. Ở đây người ta cho mướn xe mọi người, là người ta không có đổ xăng cho mình đâu. Cái chữ E nó chớp luôn kìa là xăng hết luôn rồi, và báo động cần phải đổ gấp. Cho nên là mình sẽ kiếm cây xăng gần nhất để mà đi đổ xăng. Ở đây thì người ta chạy xe cũng không có theo nguyên tắc lắm đâu mọi người. Đèn xanh đèn đỏ thì cũng tương đối thôi. Ồ, xe sang quá nè. Và ở đây người ta cũng hay bóp kèn lắm. Cứ mỗi lần mà kẹt xe hay vấn đề gì là người ta sẽ bóp kèn liên tục. Nên là mình chạy mình cứ bình tĩnh. Chứ nghe tiếng kèn vậy mình bị mất bình tĩnh thì cũng rối. Sau khi chạy khoảng tầm 15-20 phút với bình xăng đang cạn khô thì cuối cùng Khoai cũng đã nhìn thấy được một cái biểu tượng cây xăng ở phía trước. Có petrol không? Có chứ. Ủa, bên đây phải kìa, phải không? Chiếc này là chạy dầu hay là chạy xăng vậy? Ủa sao lại là diesel? Petrol? Petrol? Không có. Không có rồi, tiêu rồi. Vậy phải đi cây xăng khác mọi người ơi, tự nhiên cây xăng này chỉ có dầu thôi. Giờ thì chúng ta sẽ chạy thẳng ra quốc lộ luôn. Đây là đường quốc lộ cũng như là đường vành đai ở đây. Ở bên đây mọi người ta không có đổ sẵn xăng cho mình đâu. Mặc dù trong hợp đồng người ta ghi là mình sẽ phải đổ xăng lại đúng với cái mức mà người ta giao xe cho mình lúc mà mình trả xe. Nhưng mà Khoai nghĩ là người ta cũng cố gắng tiết kiệm được phần nào hay phần đó đó. Kiểu lúc nào cũng sẽ để xe gần hết trơn xăng luôn mới giao xe cho mình. Nên thành ra là giờ gặp ngay tình huống là đi kiếm cây xăng mà xe hết xăng cũng rủi ro cho khách hàng ghê. Đi được nào. Cho rồi hết xăng rồi. Cố lên. Xẹp ga xuống. Ủa là xe chạy hết nổi luôn hả? Tự nhiên em thấy cái cây đây nè, nó giật xuống luôn. Lấy ra đây nè. Cứ đi thẳng. Rồi sẽ thấy cây xăng bên tay trái. Ở đây người ta đi bộ qua đường nè mọi người. Người ta không có đi đúng làn gì đâu. Người ta cứ chạy ào qua đường quốc lộ vậy đó. Có xăng. Có kìa, có không? Kìa BVS Oil kìa, petrol kìa. Yeah, cuối cùng chúng ta đã tới được cây xăng mà không xảy ra vấn đề gì hết. Bao nhiêu một lít? Giá xăng là 98 rupia một lít, là khoảng tầm 30.000 tiền Việt Nam một lít mọi người. Can we pay by card? Sorry. Hello. Sorry? Can we pay by credit card? Hình như không có. Credit card is okay. No, only Cash. cash online. Is it 1,000? Normal power. Petrol. Yeah, petrol normal power. Normal. Normal. Yes. 1,000. 1,000. Hết tiền rồi. Dạ, thank you. Rồi chị sẽ đổ giúp Khoai bên đây. Thank you so much. Dễ thương quá. Để đó nha. Đi thôi, giờ tự tin hơn được một chút. Xe chỉ mới có 10 lít xăng thôi. Chạy được 193 cây. Nhiều quá. Sau khi đổ xăng xong thì trời bắt đầu mưa luôn rồi. Về đổi tiền đó mọi người, Guwahati là một thành phố nhỏ thôi. Và ở đây nó cũng không có quá nhiều dịch vụ đổi tiền mà người ta chuyên làm đổi tiền. Nên là Khoai quyết định là mình sẽ đổi tiền ở mấy công ty mà agency du lịch. Mọi người, đây cũng là một cái kinh nghiệm nhỏ khi mà Khoai đi du lịch đó. Tới những cái nơi mà không có kiếm được cái chỗ đổi tiền chính thống thì mình có thể là mình tìm những công ty chuyên về tour du lịch, mình tới đó mình đổi thì tỷ giá cũng tốt. Còn nếu mà một cái cách nữa là vô ngân hàng đổi thôi, mà thường thì tùy nước. Trời, nắng chang chang mà mưa. Mà mưa lớn luôn á. Vừa mưa vừa nắng, về quê Khoai hồi xưa kêu là mưa nắm mối mọi người. So show me your passport. Passport, yeah, he keep it. And how much cash do you want? Ở đây thì anh kiểm tra luôn cả visa của mình và cái ngày mình nhập cảnh vô Ấn Độ luôn. Rất là kỹ nha.
Và vẫn là một lưu ý như mọi khi, phải đếm kỹ tiền trước khi rời đi. Chỉ cần mình quay lưng ra khỏi tiệm là người ta sẽ không chịu trách nhiệm nữa. Thank you so much. If you need any kind of help, just text me. Yeah. If I can, I will help you out. Thank you so much. Have a nice day. Bye. Đi thôi. Hết mưa luôn rồi. Từ lúc mưa lớn, đổi tiền xong. Rồi, có tiền rồi. Giờ mình sẽ đi ra lại đường quốc lộ và chúng ta bắt đầu lên thành phố Silong. Ủa sao nó chạy kỳ ta? Tự nhiên đi chạy ngược chiều, mọi người thấy cái chiếc xe nãy không? Ghê thiệt á. Công nhận là ở đây là đúng là không có một nguyên tắc nào rõ ràng. Quẹo phải đây. Đúng rồi. Quẹo phải. Ủa cái đó quẹo trái chứ, cái lên dốc là quẹo trái đúng không? Quẹo phải là ở dưới chứ hả? Là sao ta? Ủa, từ cái dốc nó đổ xuống đi, nó xe đụng chết á. Trời. Chạy xe ở Ấn Độ thì mình phải tỉnh xíu, tại vì lỡ mà mình không để ý đi theo mấy cái xe phía trước á là đi sai lúc nào không hay luôn. Giờ thì Khoai đang thẳng tiến tới thành phố Silong của tỉnh Meghalaya của Ấn Độ. Tỉnh này thì có độ cao trải dài từ vài trăm mét so với mực nước biển cho tới 1.800-1.900 mét so với mực nước biển luôn. Cho nên là sắp tới là mình sẽ băng qua 2-3 con đèo thì mình mới tới được. Và thời tiết ở đó nghe nói nó cũng sẽ gần giống như Đà Lạt của mình, làm cho Khoai nôn nao quá chừng. Một cái điều thú vị nữa, đây là nơi mà có lượng mưa nhiều nhất Ấn Độ. Mà không chỉ là nhiều nhất Ấn Độ đâu, mà ở đây còn được gọi là mưa nhiều nhất thế giới nữa. Tại vì có nơi mưa tới 11.000mm trên năm, thậm chí gần 12.000mm trên năm, là gấp đâu đó 5-6 lần lượng mưa trung bình ở Việt Nam mình. Và cũng nhờ mưa nhiều vậy cho nên là ở đây cây cối xanh tốt quanh năm. Giờ thì chúng ta sẽ thẳng về phía trước, nhìn về cái dãy núi và cứ đi thẳng về phía núi, mình sẽ tới được thành phố Silong. Silong là một thành phố thủ phủ của cái bang mà mình đang tới mọi người. Và Silong nằm ở độ cao khoảng 1.500m so với mực nước biển. Mùa đông sẽ lạnh hơn Đà Lạt và mùa hè sẽ nóng hơn Đà Lạt mình chút. Trên đây là có nhiều rau củ quả nè. Xong rồi đồ ăn ẩm thực cũng khác với phần còn lại của Ấn Độ. Đông xe quá mọi người ơi. Dọc hai bên đường Khoai thấy xe tải người ta đậu kín hết trơn, cho nên là đường mình đi còn có xíu hai bên luôn. Cho Khoai đố bà con của bác mình câu hỏi nha. Đố bà con của bác mình vì sao xe tải ở đây nhiều vậy? Bên tay trái cũng nhiều mà bên tay phải cũng nhiều, mà người ta đậu san sát nhau kéo dài tới mấy cây số liên tục luôn. Mấy chiếc xe tải này cũng có một phần liên quan tới cái làn khói sương mờ đang lơ lửng ở phía trước mặt mình. Mà Khoai đang suy nghĩ không biết sương này là do sương mù, do thời tiết hay là do ô nhiễm nữa mọi người. Khoai nghĩ đó là không phải sương đâu mọi người, tại vì khi mà Khoai mở cửa ra thì cái không khí ngoài nóng đó, mà nó kiểu giống như là không khí mà mọi người ra đường giữa trưa ở Sài Gòn ấy, thì không thể nào mà có cái sương như vậy được. Cô bác mình đã đoán được lý do vì sao có một lớp sương mờ mờ ở ngay lúc mà trời nóng khô vậy không? 1, 2, 3. Và đáp án của chúng ta khi mà Khoai bay flycam lên cao á, Khoai nhìn thấy một tổ hợp nhà máy nhiều khói dữ lắm luôn. Nó hơi ô nhiễm và nó tạo một cái màn sương mù khi mà mình đi qua mấy cái ngọn đèo ngọn đồi ở đây. Nhìn trên clip thì giống như là một cái tổ hợp nhà máy xi măng. Hèn chi hồi nãy mình đi hai bên đường quá trời xe tải đậu. Chạy hết cái đoạn khói này thì Khoai bắt đầu thấy hai bên đường người ta có những cái sạp bán mấy cái đặc sản địa phương. Nhìn sơ sơ thì thấy có khóm nè, rồi có mấy cái loại trái cây khác nữa. Bên kia cũng có nữa kìa. Ở đây Khoai thấy người ta bán khóm nhiều lắm mọi người. Trái cây nữa, măng nữa. Mua không dừng lại hả? Mua. Dừng đây ha? Quầy nào? Ở trên kia cũng có quầy nữa kìa. Quá ngon. Ở đây Khoai thấy có măng nè. Măng sao ăn? Nấu canh măng giò heo. Hello. Có mít. Và điều quan trọng ở đây là có bán khóm nữa, có mấy cái loại mắm cá nữa, nhiều lắm. Đặc sản ở đây nè là ớt mọi người, ớt ở đây cay lắm. Xong rồi mắm cá nữa, xong rồi măng người ta ngâm chua. Bao nhiêu tiền? Một trái 60 rupia một trái, là cỡ tầm 18.000 tiền Việt Nam một trái. We can eat here. Yes. And how much for this? This one 80 one piece. 80. Yeah. 80 là trái lớn nè mọi người, cũng được, mua trái lớn ngon hơn á. This one very nice.
Thank you so much. Khóm là đặc sản ở đây, đi gặp quá trời quầy luôn. Giờ mình đi vô trong đây, ảnh sẽ giúp khoai cắt ra. Mít nữa. Chưa chín. Nghệ nữa nè mọi người. Người ta bán toàn là đặc sản địa phương thôi. Một cái nhà nhỏ ngay đường quốc lộ. Nhưng mà nguy hiểm nha, cái xe nó cứ chạy đâm đâm như người mình. Ảnh rửa con dao trước, xong rồi ảnh bắt đầu gọt trái khóm của khoai ra. Cái này ở Việt Nam mình chắc là kêu là dứa, giống dứa mật ở Việt Nam. Người ta gọt sâu lắm, gọt sâu vô trong ruột luôn. Để khỏi cắt mắt rồi. Như mình ăn là mình hay cắt mắt á, còn đây ảnh gọt sát luôn. No, no, no. It's together. No, no. Mời mọi người với khoai nha. Thơm phức. Nhiều nước, ngọt ngọt, hơi chua nhẹ. Masala sauce. Muối masala mọi người. Không, này là muối ớt bình thường. Không có mùi masala giống như mình ăn ở những cái thành phố lớn của Ấn Độ đâu. Cái vùng ở đây á, nổi tiếng là ớt. Which language you speak? Vietnamese. Dạ. Ngọt lắm. Ngọt ha. Khoai nghĩ là khoai sẽ mua thêm, ngon quá. Yes, good. Thường khoai mua là khoai sẽ lựa cái trái mà cái mắt nó nở. Dù mọi người sẽ nhìn thấy hai trái này, cái trái này mắt nó nở hơn này, nó bự bằng hơn. Còn cái trái này nó mắt nó nở không bằng thì thường khoai sẽ lựa cái trái mắt nở này. Mắt nở thì thường nó sẽ ngọt hơn, nó chín hơn. Mua tối về khách sạn ăn mọi người. Còn gì nữa không ta? Có chuối nữa. Xong rồi bầu bí. Which one? Ăn không? Hay khỏi? No, no. How much for one dish? How much? Dạ. 150. Yeah. Là khoảng tầm 45.000 tiền Việt Nam nãy chuối. Còn ở đây khoai thấy có This 80. This banana. this là fish. Yeah. Dầu cá mà người ta ngâm dầu nè. How much? This 150. 150. Cũng khoảng 45.000 một hũ luôn. Bamboo shoot, bamboo. Same price. Con này con tép nè. Còn đây là măng nè. Đây là cá nè. Ớt ở đây rất nổi tiếng. Ở đây có một cái giống ớt siêu cay luôn. Và người ta cũng đem đi ngâm dầu ở trong đó. Mọi người sẽ thấy nè. Quá trời luôn. Ai mà thích ăn cay thì có thể lên đây. Khoai nghĩ đó chắc là Khoai sẽ mua cá cơm. Khoai mua một hũ cá cơm này để mà mình có thể ăn thử. Anh nghĩ 3 trái này anh ăn được một mình anh 2 trái luôn á. Dặn một cái là đứt. Chắc không đó. 450. Okay. 50. Thank you so much. Anh giảm cho 10 rupia mọi người. Giảm Play. dạ. Play sugar. Play sugar. Kuplay. Means thank you. Kuplay. Kuplay. In Kashi language. Kashi language. Kuplay. Play sugar. Yeah. I can take. Kuplay. Thank you. Hả? Anh nói gì ạ? Kuplay. Play. Ok, bye bye. Bye. Đang cầm trên quanh đó. Măng nhìn hấp dẫn quá. Tự nhiên thèm canh heo giò, canh măng giò heo đó mọi người. Thịt heo cũng là một trong những đặc sản của cái vùng mà Ceylon này. Trên đây mọi người ăn thịt heo rất là nhiều, xong ăn măng, rồi ăn rau củ cũng nhiều nữa, nên là ẩm thực rất là gần với người Việt Nam mình. Hồi nãy Khoai nói chuyện với cái anh bán khóm, anh nói tới dân tộc Khasi mọi người. Thì Khasi chính là tên gọi của dân tộc chiếm phần lớn người dân ở Ceylon. Và người dân Khasi thì họ có văn hóa rất đặc biệt luôn.
Xong rồi ẩm thực của họ cũng khác hoàn toàn với phần còn lại của Ấn Độ. Khoai là khoai, cảm giác là khoai sẽ hợp với lại đồ ăn thức uống của người dân Khasi ở đây á, kiểu sẽ hơi cay nè, rồi nhiều rau củ, nhiều rau rừng nè, rồi mấy cái con cá suối nữa. Nên Khoai cũng đang rất háo hức mình lên đây để mình được ăn thiệt nhiều món ăn của người dân ở trên đây. Nó ghi là national. Ủa đẹp vậy? Ừ, cái hồ lớn nè. Cái no parking này vậy sao? Ở mấy hôm này chụp hình nè mấy anh nha, người ta kêu là cấm đậu. Hồ đẹp quá ha, cái hồ đẹp quá ha. Ồ, nguyên một cái hồ, giống như mình đang đi hồ Tuyền Lâm mọi người. Đi qua hồ Tuyền Lâm là tới Đà Lạt, thì chỗ này cũng giống vậy. Đi qua cái hồ này khoảng 10 mấy cây số nữa sẽ tới được Silong. Khoai đã thấy lấp ló mấy cây thông rồi. Ở ngoài còn 27 độ anh ơi. Wow, sắp tới Đà Lạt rồi bà con cô bác mình ơi. Càng ngày càng lên cao thì chúng ta sẽ thấy sự thay đổi của cảnh vật, cảnh quan xung quanh nhiều hơn. Mấy cây thông sẽ xuất hiện nhiều hơn, không khí cũng mát hơn, trong lành hơn. Và tự nhiên làm cho Khoai thấy nhớ Đà Lạt quá chừng. Đoạn này là đang nằm ở ngoại thành và mình đi qua cái khu rừng mà nhiều cây kia là tới được trung tâm thành phố. Trung tâm thành phố Silong thì nhà cửa san sát và có một đặc trưng là đường rất là nhỏ, cho nên là dẫn tới kẹt xe cũng khủng khiếp lắm luôn nha. Khoai ám ảnh kẹt xe ở đây lắm luôn. Không phải là kẹt xe kiểu bình thường tầm nửa tiếng đâu, mà ví dụ mọi người tưởng tượng nha, mình đi cỡ tầm 3 cây số mà nhiều khi kẹt xe tới 1 tiếng mấy, 2 tiếng đồng hồ, hết thời gian làm gì luôn. Mà xét về độ cao so với mực nước biển thì thành phố Silong cũng hơi thấp hơn Đà Lạt của mình chút xíu thôi. Đà Lạt mình là khoảng 1.800m thì thành phố Silong khoảng 1.500. Nơi đây thì cũng có khí hậu mát mẻ quanh năm. Mùa đông lạnh hơn Đà Lạt mình và mùa hè thì nóng hơn một chút. Và thành phố Silong sẽ khác hoàn toàn với những thành phố khác ở Ấn Độ. Tại vì dân tộc chính ở đây không phải là người gốc Ấn mọi người. Quá trời thông Đà Lạt. Làm Khoai nhớ cái đèo Frank mà hồi xưa đi lên Đà Lạt á, lúc mà mỗi bên mới có một làn xe. Bây giờ thì đèo đó của mình mở rộng ra rồi. Thì bây giờ đây cũng kẹt xe giống vậy. Có một bên một làn xe nên là mình phải nối đuôi. Nhiệt độ ngoài trời bây giờ là khoảng 25 độ và ban đêm sẽ rớt xuống khoảng 20-21 độ. Ở đây người ta xây nhà kiểu biệt thự ở ngay triền đồi, triền núi cũng nhiều rồi mọi người. Phía dưới bóng mấy cây thông. Xuyên qua cái rừng thông phía trước là sẽ tới được cái tiệm ăn của chúng ta ngày hôm nay. Một cái quán ăn nhỏ nhỏ có đờn ca tài tử, có mấy cái món ăn truyền thống của người dân Đông Bắc của Ấn Độ. Nhà hàng mà chúng ta ăn ngày hôm nay là bên tay trái, đi thẳng lên nữa em. Như đây nè, như đây nè. Ủa nhưng mà Khoai thấy người ta để một cái bảng. Ủa đóng cửa rồi mọi người. Tên. Mà chỗ này cũng không dừng được nữa. Không, người ta có sân để đậu á. Phải mình còn mở cửa thì mình đậu ở trong sân cũng được. Nhưng mà hôm nay rất tiếc là người ta đóng cửa rồi. Khoai nghĩ là chúng ta sẽ đi tìm một quán ăn khác để dành cho ngày mai đi. Mình ở khu vực này thì ẩm thực rất là đa dạng, thường sẽ giao thoa văn hóa với người dân Nepal nè, người dân Tây Tạng nè, và ẩm thực của Ấn Độ nữa, hòa trộn với lại ẩm thực của người dân Khasi bản địa, nên là nó ra một cái màu sắc rất là khác. Khoai đang suy nghĩ tới việc mình đi ăn mấy cái món bánh bao, mấy món momo á, hoặc là đi ăn mì, hoặc là đi ăn mấy cái món mà Trung Đông. Bà con của bác mình gợi ý giúp Khoai ở dưới bình luận thử để hồi Khoai đi ăn coi có trúng ý mọi người không nha. Và đây chính là giây phút mà Khoai được trải nghiệm đặc sản của Silong mà hồi nãy Khoai nói. Đó chính là đặc sản kẹt xe. Thành phố này là siêu kẹt xe luôn rồi bà con cô bác mình ơi. Khoai đi Khoai thấy là bây giờ là chỉ nhích từng đoạn thôi. 3 cây số nữa tới quán ăn, nhưng mà bản đồ nói là phải gần 40 phút mới tới. Nên Khoai thấy mình nhích từng nhích như vậy đi bộ nhanh hơn luôn á. Ở ngoài đường thì cũng có mấy cái anh điều phối giao thông này, mấy anh ra đứng để mà
hỗ trợ phân làn để cho xe nó đỡ kẹt ngay mấy cái nút giao này. Đây có một anh bên đây nữa, mỗi anh đứng ở góc. Gọi là nút giao nghe lớn chứ thiệt ra là cái ngã ba giao nhau giữa ba cái con đường nhỏ. Mỗi con đường đi được khoảng 1-2 làn xe à. Trời tối rồi mọi người thấy không? Mấy chị em phụ nữ đi một mình ở bên này nhiều lắm. Người ta cứ đi bộ, đi dạo vậy đó. Thì Khoai nghĩ là ở khu này chắc là an toàn. Nên là bà con cô bác, cái chị em phụ nữ không có ngại ra đường giống như mấy thành phố khác ở Ấn Độ. Rồi. Nhiều lắm. Bên tay trái của Khoai mọi người sẽ thấy cũng có mấy... Đây cũng có một cô đang đi bộ này. Xong rồi bên tay trái này cũng có, hình như là có 2 bạn nữ cũng đang đi bộ. Rồi xe máy che bạn mất rồi. À không, à đúng rồi, 2 bạn nữ phải không? 3 bạn luôn. Thì mấy bạn cũng da trắng quá vậy. Mấy bạn cũng đi bộ rồi mấy bạn đi bình thường ngoài đường, không có sợ sệt gì hết. Nên là Khoai nghĩ là an toàn thì mấy bạn mới đi đông vui ngoài đường như vậy. Mọi người có thấy Khoai không? Tối hôi rồi. Khoai đang đi bộ lại cái chỗ mà ăn tối của chúng ta. Tiệm ăn của Khoai đâu bên tay trái phía trên này. Khoai đang đi kiếm. Đâu? Đây đúng không? Đúng rồi. Phải lên lầu mọi người ơi. Bên đây có cái chỗ lên. Đi ăn ở tiệm này cũng thử thách ghê. Tại mình ở ngoài đường mình chạy ngang mình sao không thấy cái bảng hiệu nằm ở phía trên cao. Rồi, dễ thương. Hello. It's just 2 people. Yeah. Thank you so much. Ngoài kia có cái chỗ mà ngồi view ra đẹp quá ha. Nhưng mà thôi mình ngồi đây cũng được. Xung quanh kia đi. Cầm nha. Wow, thơm quá mọi người. Em muốn ngồi ngoài kia không? Bạn kia cũng sắp tính tiền rồi. Hả? Em hỏi thử không? Sorry. Can I wait for this table? You want to sit outside? Yeah. Thank you so much. Khoai sẽ đợi cái bàn này. Thank you so much. Bàn này luôn hả? Mình đã được một cái bàn đẹp nhất nhì trong quán. Chắc để cặp ở dưới đi. Đạo Mát thôi, chỗ này mát. gió hiu hiu, giống Đà Lạt. 21-22 độ C. Xong rồi đồ ăn trong bếp thơm phức bay ra đây. Ở dưới này mình có thể nhìn thấy được người dân đi qua đi lại, không khí náo nhiệt của đường phố. Tự nhiên Khoai thấy là đi một cái đoạn đường xa. Đi một cái đoạn đường xa tới đây cảm thấy xứng đáng đó mọi người. Đây là menu của quán, menu tiếng Anh nha. Có đồ ăn của Bhutan, đồ ăn của Tây Tạng, đồ ăn mà ảnh hưởng của Trung Quốc. This is tuba. Tuba. Yeah, this one is dry tuna. Yeah, one dish. Right. For you want chicken or pork? Pork. Thank you. And momo. No, sorry, already finished. Already finished. Qua đến ăn momo mà hết rồi. And do you have this? Rồi kêu cái bánh bao. Yeah, maybe chicken salsa. Yeah, this is okay. Yeah. Thank you. I'll repeat your order. Yeah. One pork dry tuna, Yeah. 2 tingmu, Yeah. one chicken shapta, Yeah. and one pork kasi, Yes. and lime soda one, and one hibiscus green tea. Yes. Thank you so much. 20 minutes? Yeah. How to say thank you in your language? Tuchichi. Tuchichi. Yeah. Tuchichi. In Tibetan, no? Yeah. In Tibetan language. Tibetan. Yeah. Tuchichi. Tuchichi. Yeah. Thank you so much. Tuchichi. Chị này là người gốc ở Tây Tạng mọi người ơi.
Thật ra cái khu vực mà Silong này á là sự giao thoa giữa người Hoa, người gốc Tây Tạng, người gốc Bhutan, người gốc Ấn Độ và người Khasi. Rất nhiều dân tộc khác nữa mà Khoai có thể là Khoai chưa có kể hết ở đây. Nhưng mà nhờ như vậy mà văn hóa, ẩm thực, mọi thứ nó giao thoa với nhau và tạo nên một cái màu sắc rất riêng so với phần còn lại của Ấn Độ. Khoai đang đợi đồ ăn của Khoai ra. Chị chủ nhà rất là dễ thương và chị hỗ trợ mình rất nhiệt tình để anh vô quay thử ha. Ở đây là một cái không gian ngồi trong nhà mọi người, và mình có thể thấy một cái bếp ở bên này. Khi mà mình ngồi mình có thể thấy anh chị chủ quán nấu đồ ăn của chúng ta. Món đầu tiên mà anh chủ quán làm chính là món dashi thịt heo. Anh đang cắt thịt heo bỏ vào trong nồi. Đây là một món súp phô mai truyền thống của người dân Bhutan. Nguyên liệu đầu tiên chắc chắn là thịt heo rồi. Thịt heo sẽ hơi nhiều mỡ một chút nha. Ngoài thịt heo ra thì sẽ có hành tím, hành ngò, một chút xíu bơ và nhiều phô mai để lên trên. Sau khi bỏ phô mai vô xong rồi, anh sẽ nấu sôi cái hỗn hợp này lên. Món này là nhanh gọn nhất. Món thứ hai mà anh làm là anh đang chiên thịt gà. Không phải ảnh mà là cái cô người gốc Ấn, cổ đang chiên thịt gà phụ ảnh. Còn ảnh sẽ cắt cà chua và ớt. Ớt này nó dài dài nhưng thật ra hương vị của nó sẽ gần giống như ớt chuông của Việt Nam mình. Sau đó anh sẽ chuẩn bị chảo nè, xong rồi bỏ vô đây một xíu gừng. Gừng là nguyên liệu quan trọng của món ăn này nha. Mọi người sẽ thấy á, nguyên liệu ở đây đa phần là khách tới gọi món ăn thì anh mới bắt đầu sơ chế và nấu, chứ không có phải là nấu sẵn. Trong bếp thì chỉ đơn giản là có anh chủ quán nè và hai chị phụ bếp. Anh sẽ xào các nguyên liệu lại với nhau và món này tên là gà xào sapta, một món ăn truyền thống của người dân Tây Tạng. Điểm đặc biệt là mình phải có kỹ thuật xài chảo và lửa lớn để khi mà xào cái này lên nó sẽ thơm và nó ngon hơn bình thường. Xong mình nêm vô đây xíu giấm, một xíu dầu hào, nước tương. Và cái chai mà xanh lá đó, Khoai nghĩ là một cái chai bột đó mọi người. Bột anh pha với nước để anh chế vô để tạo nên cái kết cấu sệt sệt của món ăn này. Giờ thì sẽ xào thiệt nhanh với lửa lớn. Khi nào nó kẹo kẹo sệt sệt lại là món ăn của mình hoàn thành. Hồi nãy có một nguyên liệu mà Khoai quên giới thiệu, đó chính là cải nữa. Ở trong đó có cải ngồng, nó hơi giòn giòn thì anh cũng có bỏ trong đây xào chung luôn. Quay lại với cái món súp dashi phô mai truyền thống thì bây giờ bắt đầu kẹo kẹo lại rồi. Phô mai cũng đã hòa quyện lại với lại các nguyên liệu và chín thì anh cũng đem đổ ra tô luôn. Món này là Khoai thấy đơn giản nhất luôn á, trộn lại rồi nấu sôi lên thôi. This is Bhutan dish. Bhutan dish. Yeah. Cheese and pork. Cheese, little bit butter and little bit spice. Yeah. Not too much spice, but Yeah. little bit spice and pork. Yes. Wow. Dù chỉ là một quán ăn gia đình nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà khi mà Khoai thấy ảnh múc đồ ăn ra tô á, Khoai cảm giác giống như mình đang được chứng kiến một đầu bếp rất chuyên nghiệp và tâm đắc với nghề đang chế biến đồ ăn cho mình ăn vậy đó. Họ nín mật ong mọi người. Trà bột giấm của Khoai và soda chanh của Su. Đây là trà nóng, còn đây là lạnh. Wow. Thank you. That one is pork dashi. Pork dashi, pork. Pork dashi. Yeah, pork with cheese baby. Yes. And this one is chicken Chicken. chapter. Wow, it's so good, looks so good. Thank you so much. Khách tới kêu món thì chủ quán mới bắt đầu lấy nguyên liệu ra nấu, chứ không có phải là một cái đèn chất, chứ không có phải là nấu sẵn. Nên là đồ ăn á nó sẽ ấm nóng, mà một món gì rẻ mọi người khoảng tầm 40-50 ngàn thì Việt Nam mình món à. Rửa tay trước khi ăn mọi người. Ở đây người ta cũng có cho muỗng đũa đĩa đầy đủ. Muỗng nĩa đũa. Đây, tự nhiên cái nói lộn. Nhưng mà mọi người vẫn có thể ăn theo kiểu bằng tay. Tại vì Khoai thấy cái bánh bao nhìn hấp dẫn quá nè, nên là bóc tay luôn. Trời ơi thơm men mọi người ơi, còn bốc khói. Thêm miếng thịt gà đã được xào thơm. Có mùi gừng thoang thoảng. Mọi người sẽ tưởng tượng cái món này giống như là cái món gà mà xào gừng, nêm xíu nước tương với lại xào với lại ớt chuông vậy á. Nó mùi tương tự. Món này rất là hợp với người Việt Nam luôn. Trong đây có hành tím, có
ớt này nó gần giống như ớt chuông vậy đó, nó thơm thôi nhưng mà ít cay. Xong rồi thịt gà này đã được chiên sơ qua, xong mới bỏ vô trong cái nước sốt. Cái sốt xào này á sẽ Khoai thấy là có nước tương nè, dầu hào nè, xong rồi có cà chua. Khoai múc ra nha. Ở đây người ta có để sẵn mấy cái đồ ăn kèm. Cái này giống như là củ cải ngâm chua. Khoai cho ăn thử một miếng nha. Nó chua. Mê mấy cái đồ lên men mọi người. Gồm có đồ chua, xong rồi có thịt gà, có miếng ớt, miếng cải và miếng cà chua. Thêm miếng thịt gà đó đi. Đồ ăn á sẽ nghiêng về vị mặn một xíu, nó không có vị ngọt đâu. Vị ngọt chủ yếu sẽ tới từ cái rau củ có sẵn á mọi người. Xong rồi khi mà ăn á mình cắn trúng cái củ cải này, nó vừa giòn, nó vừa chua chua, kích thích vị giác nữa. Này là thịt heo xào mọi người ơi. Xào kiểu truyền thống của người Bhutan, của người Tây Tạng. Thank you. Người ta xào chung với lại hủ tiếu nè, xong rồi hành tím rất là nhiều. Tại vì đây là đồ ăn của người Tây Tạng nhưng mà đã được giao thoa với văn hóa người Ấn, nên hành tím là một trong những gia vị không thể thiếu. Mùi chảo thơm lắm. Kỹ thuật dùng chảo của anh chủ quán rất là chuyên nghiệp luôn, nên nó tạo ra một cái mùi thơm mà mùi chảo cháy á. Thường ở Tây Tạng á, xứ lạnh cho nên là hầu hết món nào cũng rất là béo, nhiều mỡ nè, nhiều dầu hoặc là nhiều phô mai. Mọi người thấy cái miệng phải bóng lưỡng nè, nhưng mà bởi vậy mình phải ăn thêm một xíu dưa cải muối, nó cân bằng lại mọi thứ. Thêm bánh bao nữa không? Thêm 2 cái luôn. Kêu chứ không, hồi chị đóng cửa, chị để cái bảng là đóng cửa đây mọi người. Can I have 2 more? Yeah. 5 minutes. Yes, ok. Khoai thêm xíu tiêu, khoai thêm xíu tương ớt. Tương ớt này mọi người sẽ nhìn thấy nó gần giống như là tương ớt Mường Khương ở Việt Nam mình, cho nó hơi cay vậy đó, ăn mới đã. Tương ớt này nó sẽ có vị chua chua lên men. Nhưng mà món này nó sẽ hơi lạc mọi người. Người ta nêm không có mặn quá đâu, chủ yếu là vị béo đến từ dầu. Chúng ta còn một loại sa tế nữa. Rồi mình cũng trộn đều lên. Sau khi mà có gia vị mọi người sẽ thấy nè, bắt đầu nó áo đều vô trong cái sợi hủ tiếu của mình. Thế là nó bùng nổ hương vị luôn. Tại vì nó cay hơn, nó thơm hơn. Vậy mới đúng là đồ ăn của người Tây Tạng này mọi người. Ngon. Khoai nghĩ hả, ai ăn cay được ghé quán này cũng hợp, mà ai không ăn cay được cũng hợp luôn. Tại vì chị chủ quán chỉ để những cái gia vị cay riêng vậy, không ăn cay được thì mình không cần phải bỏ vô, nó đã đủ ngon rồi. Khoai nghĩ là Khoai sẽ phải ăn một xíu cái phô mai này vô để nó thanh tẩy cái vị cay đi. Thường phô mai, sữa hay vị béo rồi đó, nó sẽ làm cho mình đỡ cay. Thịt heo ở đây mọi người sẽ thấy hơi mỡ nha. Nhìn nè, mỡ không à, màu trắng bóc luôn á. Gọi là thịt nhưng mà Khoai thấy mỡ không à. Nên là ai mà không thích ăn béo, đây có một xíu thịt đây ha, còn như là mỡ. Ai không thích ăn béo thì có thể không gọi món này, tại vì món này là béo từ đầu tới cuối luôn. Hương vị cho Khoai liên tưởng tới mình đang ăn một cái bánh pizza. Cái bánh bao thì giống như cái đế bánh, còn phô mai á để giống như là cái mùi phô mai ở trên pizza, béo ngậy. Anybody recommend or you search? Yeah, like. I just see your restaurant in Google Maps. Google Maps. Oh, Yes. Oh, yeah. I searched in Google Maps and I see your restaurant and a lot of Thai food, and that's why I come here to try. Yeah. It's all a mix of this Bhutanese and Tibetan. Yeah. And the flat noodle is similar like pad thai, similar Yeah. but not exactly like that. Yeah. But this noodle also we make here Ah, ourselves. We make. you make by yourself. Yeah. Wow. At home, like we make, we bring here, we sell also. Even chili also, we used to make also, we used to sell also. Ah. Everything like
Everything we make at home. This also pickle also. This Wow. pickle we make at home. We don't buy anything. Like we just make it. Amazing. Thank you so much. Dạ. Tổng tất cả các món ăn ngày hôm nay của chúng ta là 810 rupiah. 810 rupiah là khoảng 250.000 tiền Việt Nam mình thôi. Mà bữa ăn rất là nhiều món. Và là mấy món này cũng không phải là mấy món nấu sẵn, mà là mấy món chế biến tại chỗ mình. Nên là Khoai thấy giá rất là rẻ luôn. Yeah. Tốt chia sẻ. Tốt chia sẻ. Okay. Tốt chia sẻ. By the way, where are you from? Việt Nam. Okay, Vietnam. Yeah, Vietnamese. Okay. Thank you so much. Tốt chia sẻ. Tốt chia sẻ. Thank you. See you later. Dạ thôi mọi người. Rồi, bây giờ thì chúng ta đã vô được khách sạn tối nay. Rồi nó trượt bánh. Từ từ Xu, để ngang xe qua. Không được rồi, kìa. Hay là nhờ anh lái giùm được không? Dạ dạ. Thank you so much. Nó trơn quá em ơi. Sao giờ ta? Okay. Okay. Mọi người sẽ thấy đây là cái căn nhà mà Khoa sẽ ở sắp tới. Nhưng mà mình phải đi một cái cầu thang cuốn. Nhưng mà hơn là có anh này ảnh rinh giùm. Rồi, mời mọi người vô nhà với Khoa nha. Một cái căn phòng cũng không quá đặc biệt. Chúng ta có một phòng khách nhỏ ở đây, có cửa sổ dễ thương ở đây, nhưng mà sáng Khoa sẽ mở ra. Rồi có cái bếp, có tủ lạnh, có lò vi sóng, có nướng bánh mì, có chỗ để vali ở đây. Nhà vệ sinh thì ở chỗ này. Thơm vậy hả? Nhà vệ sinh sạch sẽ, gọn gàng mà thơm nha, thơm Phước à. Thơm mùi gì không thể diễn tả được. Mùi kiểu giống kiểu mùi trái cây. Xong rồi chúng ta có một cái kệ sách nhỏ dễ thương, có cửa sổ và có hai cái giường nhỏ. Có đồ ngủ nữa. Một cái màu hồng, một cái màu xám. Mình có thể đổi thành hai cái màu xám được không? Rồi, cái nhà nhỏ nhỏ dễ thương rồi mọi người. Cái trần này chắc khoảng 2m2 à. Nhưng mà không sao, ấm cúng. Với cái thời tiết này, căn nhà này rất là phù hợp. Giờ thì Khoai sẽ tranh thủ tắm rửa, ngủ sớm, rồi chúng ta sẽ cùng nhau thức dậy sớm để mà mình ăn sáng cái gì đó. Cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây, và hẹn gặp lại ở tập tiếp theo trong hành trình du lịch Ấn Độ của Khoai.